Nồi này bao nhiêu lít vậy? Dạ, nồi này là 100 mấy lít. 100 mấy chục lít. Dạ. 127 lít. 127 lít. Dạ đúng rồi. Là như đây xương ống cho một cái nồi này luôn. Dạ đúng rồi. Rồi. Đó. Gãy không? Dạ không. Cái cứng lắm. Cứng lắm mà. Wow. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn phở bò ở địa chỉ là 361 Trần Bình Trọng, phường 1, quận 10. Nó nằm kế chợ Hoa Hồ Thị Kỷ. Mọi người đi đường Hùng Dương á, gặp cái đường Trần Bình Trọng mọi người quẹo vô nha. Thì quán có tên là Phở Kim. Thì đây là một địa điểm mà một người bạn mình chia sẻ, thì qua đây là mình cũng quay để mình trải nghiệm cũng như là ủng hộ chia sẻ cho mọi người biết luôn. Tại vì cái bạn chủ ở đây cũng là mới mở cái quán này là rồi để có thêm cái thu nhập để đỡ đần cho gia đình. Tại ba với mẹ bạn là em bị bệnh, không có còn đi làm. Thì mọi người xem, mọi người nếu cảm thấy thích thì đến đây ủng hộ bạn nha. Rồi thì bây giờ mời cả nhà chúng ta cùng nhờ trong tìm hiểu quán phở. Nhớ like, share cũng như là ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ok, giới thiệu với mọi người, đây là bạn Khoa, ông chủ của quán phở Kim 4. Dạ. Chắc là bây giờ nhờ em lý giải tí xíu ha. Phở Kim 4 là chi nhánh 4 hay mở hay sao? Dạ đúng rồi, phở Kim 4 là chi nhánh 4. Bà nội là chi nhánh 1, để lại truyền lại công thức cho em thì để em mở ra để em tự lo trang trải cuộc sống thôi. Dạ. Còn 23? Dạ 23 là của hai cô của em. Coi như là ai nấy bán thôi đúng không? Dạ đúng rồi, mạnh ai nấy bán. Cứ truyền ra em. Dạ. Nhưng mà cũng là đều là cùng một công thức hết. Dạ. Thì ngày hôm nay tụi mình có liên hệ với Khoa thì Khoa cũng sẽ kết hợp với bên mình hỗ trợ để quay cái cảnh nấu, chia sẻ cái chế biến phở trước khi chúng ta ăn, thì coi những cái quy trình đó thì chúng ta cũng sẽ thấy được cái quy trình nó đảm bảo cho mọi người khi mà đến thưởng thức. Rồi thì bây giờ mình làm gì trước Khoa? Dạ thì bây giờ công đoạn đầu tiên thì bây giờ mình phải nướng gừng với lại mình rang đồ nấu để nó thơm. Ok. Thơm phở ha. Bắt đầu thì gừng rang. Mình nướng nó cho nó khét luôn. Xong rồi bắt đầu mình mới làm vệ sinh sạch sẽ, là lúc đó trong phở này nó sẽ trong lắm, nó không có bị đen. Những củ bự đúng không? Toàn củ bự đúng không? Dạ. Họ lấp bóp. Còn loại nước lèo bo là xài có nhiêu đây thôi hả? Dạ không, nước lèo là xài nhiều hơn vậy. Một ký mấy rồi. Dạ. Cứ tưởng như đây là đủ rồi. Không có, mình nướng từ từ thôi chứ cái nồi nó nhỏ mình không có nướng hết. Dạ rồi, thì bây giờ em rửa nước cho nó nguội á. Thì bây giờ mình phải cạo hết mấy cái lớp khói, mấy cái lớp nhám đen nè. Đó, thấy không? Đó, là nó sẽ ra hết. Nhưng mà nó rất sạch nha. Em cứ tưởng là mình dùng cái bào á, mình bào cái vỏ chứ. Nó không có. Chà vậy thôi. Dạ, cái vỏ nó rất là thơm anh. Vậy là mùi thơm đến từ vỏ hả? Dạ. Không nấu nướng có biết đâu. Rồi. Bây giờ cứ cho vào túi mình đập dập nó ra. Lúc đó nó mới dậy mùi thơm lên được.
Đó, gừng đã được đập nhuyễn. Bây giờ em đổ luôn đi. Đó. Quên đập gọi là đó, be bét luôn chứ không phải nhuyễn. Rồi bây giờ là rang. Rồi em bỏ vô rang đi. Dạ. Một số nguyên liệu như mình chưa thấy Dạ. là hoa hồi nè, Hoa hồi, quế, quế, lúa, ngò, lúa, thấy có lúa nè, cái Dạ. này anh mới thấy nè, có lúa với hạt ngò, ngò, với tiêu, lại thảo quả. thảo quả. Dạ. Nó chỉ có nhiêu đó thôi. À. Hạt ngò là cái hạt tròn tròn nhỏ nhỏ. Dạ đúng rồi, nó nè. Ồ. Đó thì giờ mình rang cho nó thơm lên thôi. Lúa hả? Rồi anh lần đầu tiên thấy lúa, thấy cái hạt ngò. Ủa mà hồi trước bà nội em có chia sẻ là vì sao phải có những cái đấy không? Dạ thì hồi đó bà nội em cũng nấu nhiều công thức lắm. Ừ. Thì nói chung là cũng chỉ em được cái đúc kết của ngày hôm nay là chỉ có những nguyên liệu như thế này thì nó mới ra được cái phở kim của ngày hôm nay. À Dạ. rồi, cái rửa thịt. Ồ, cái miếng thịt này là miếng thịt gì vậy em? Dạ, miếng này là miếng gầu. Gầu hả? Dạ, Ồ. miếng gầu. Nó là đi theo tảng bự không à, nó không có mấy người ta bán nó không có bán nhỏ nhỏ cho mình đâu. Ừ. Có cái lớp da, lớp mỡ nhìn nó giống cái phần gà, da gà. Dạ đúng rồi, lát nữa em sẽ cho anh ăn thử. Ồ. Nhờ cái da này đâu? Đâu, em cầm cái miếng này nè, miếng này dưới nè, để coi thôi. Em thấy. Đây. Nhìn thấy gì lớp da gà. Còn lớp bên đây. Nè, này Thôi nhưng mà nó ngon lắm nha. nó sần sần. Rồi, hai cái này là hai cái gì vậy Khoa? Dạ, cái này là gân. Gân Cái này này hả? là gân. Rồi cái này là xương, để lát nữa em hầm nước lèo nè. Xương này là xương Dạ, xương này là xương ống. xương ống đúng không? Dạ, nó có tủy bên trong luôn. Ồ. Không, cục này gõ hơn nè. Cục này nè. Đây. Đây. Coi ở dưới đây nữa nè. Lật lên nè. Đó. Tỉ không luôn. Dạ đúng rồi. Mấy ông nhậu thích lắm. Ủa làm mà em có bán không hay là chỉ để hầm xương thôi? Dạ em cho. Cho. Dạ, mấy cái này em cho mấy anh trong xóm. À, mấy cái này là em rửa rồi đúng không hả? Dạ em mới rửa xong hết rồi, em chuẩn bị sớm em rửa hết. À. Dạ. Rồi. Mình chỉ lấy được cái cảnh rửa thịt kia thôi. Dạ rồi. Bây giờ là Giờ em sẽ bỏ vô. bỏ cái này vô. Ok. Gân. Dạ, cái này là gân. Cầm lên coi. Nhìn nó trắng, nó không có hình dung ra được cái miếng gân. Đúng rồi. Nó chín mới biết được. Ok. Rồi bây giờ là hai nồi này là sao em? Dạ, cái nồi này là cái nồi mà để em bán cho khách, nó luôn luôn nóng. À. Còn cái nồi này là cái nồi mà để em hầm xương. Dạ, đây là nước mới luôn. Dạ đúng rồi. Ủa nhưng mà sao thấy cái trắng trắng này? Là do nó có em phải để là chút xíu nước cốt cũ. Thì nó mới có ra cái chất. Rồi, bây giờ em bỏ xương vô đúng không? Dạ đúng rồi. Nồi này bao nhiêu lít vậy? Dạ, nồi này là 100 mấy lít. Trăm mấy chục lít. Dạ. 127 lít. 127 lít. Dạ đúng rồi. Rồi như đây xương ống cho một cái nồi này luôn. Dạ đúng rồi. Hết luôn á. Wow. Hầm trong bao lâu em? Dạ 3 tiếng. 3 tiếng hả? Dạ đúng rồi. Mà cũng phải có vớt bọt gì đúng không? Dạ đúng rồi, chắc chắn phải vớt bọt. Tại vì xương ống nó ra bọt nhiều lắm. Rồi bây giờ là tới gừng đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi nãy mình nướng. Thơm quá ha, nướng thơm đúng rồi. Đập cho nó bốc mùi thơm kìa. Cái này chắc là mình phải vớt luôn đúng không? Dạ đúng rồi. Khi mà em vớt nước lèo từ này qua đây thì em phải có một cái lưới lọc, có cái rổ lọc, chứ không mà gừng sẽ qua nồi nước lèo bên này. Lát quay luôn. Thơm quá.
Vô hết luôn. Đây túi gia vị. Dạ đây là túi đồ nấu. Cứ thả vô thôi đúng không? Dạ đúng rồi, cứ thả vô thôi là lát nó sẽ tự chìm tự ra chắc. Nổi rồi. Là nó chỉ vậy thôi. Đây là Dạ, gia toàn vị. bộ gia vị cho Dạ, cái đúng nồi rồi. nước lẩu này. Dạ, muối, đường, bột ngọt. Rồi. Dạ rồi, cho vào luôn. Bây giờ cái rồi. Rồi, bỏ Đây vô. là gân nè. Rồi bắt đầu luộc gân luôn. Gân đó. Ồ. Đó rồi. Vô. Rồi, em thả nó từ từ nha. Đó. Xoay cái mặt thịt qua nè. Rồi, bỏ bên bên kia, máy bên kia. Đó, thả từ từ cho nó chìm xuống dưới đáy đại dương nước lẩu. Để hở hở vậy hả? Dạ đúng rồi. Chứ không có đậy kín hả? Dạ đúng rồi. Để kính nó sẽ bị đục đó anh. Dạ, nước lèo mà đậy nhiều quá nó sẽ bị đục nước lèo. Dạ. Cái này là vớt bọt đúng không anh? Dạ đúng rồi. Giờ em đang bắt đầu vớt bọt. Bọt rộng nhiều ghê. Rồi. Đó. Gãy không? Dạ không. Cái này cứng lắm anh. Cứng mà. Em vớt thịt ra trước hả? Xương là có vớt luôn không? Dạ không có vớt xương. Tại xương phải hầm nữa. Xương cứ để vậy luôn thôi Dạ, đúng không? rồi. Càng lâu càng ngọt nước. Nhưng mà nếu vậy rồi người ta cần ăn xí quách thì sao? Dạ, cái nồi này em sẽ không bán xí quách. Bắt đầu cái nước xào mới bắt đầu bán xí quách. Bởi vì xí quách nó khó bán. Bởi vì thường thường em không bán, em cho không mà. Dạ. Rồi. Ok, vậy là coi như mình bán là từ sáng là mấy giờ Khoa? Dạ, sáng là 6 giờ là em bán rồi. 6 giờ bán suốt luôn đúng không? Dạ đúng rồi, em bán suốt luôn tới 9 giờ tối là em đóng cửa. Rồi chai ngày nghỉ thì sao? Dạ em vẫn bán suốt luôn. Bán suốt luôn. Ok. Dạ. Thì bây giờ đây là ở đây thì anh thấy là xe của mình là nguyên liệu là để bày vậy thôi chứ không có giống như những cái xe khác là họ treo hay là để những cái tảng thịt bự. Có cái gì ra bây giờ anh chia sẻ đây nè. Dạ, thì bên em thì chỉ có bán là nạm, cái này là nạm. Rồi cái này là gân là nãy em cho anh coi rồi đó, bắt đầu luộc. Còn cái này là gầu thì nó không giống như nạm thôi. Nhưng mà nó có thêm cái lớp mỡ. Lớp mỡ. Dạ. Đó. Nó có thêm lớp mỡ thôi, còn cái này là bò viên. Bò viên nhà làm luôn. Rồi còn cái này là gà. Dạ, gà ta. Rồi với lại tái. Bò, vậy thôi. Thấy tô đặc biệt là 60.000, tức là sẽ có hết tất cả các luôn. Dạ đúng rồi. Không có gà thôi đúng không? Dạ đúng rồi, không có gà thôi. Có đầy đủ nhưng mà đồ ăn nhiều hơn. Thập cẩm thì cũng hết luôn, nhưng mà đồ ăn sẽ ít hơn đặc biệt. Dạ, tại cái tô đặc biệt nó bự lắm. Dạ. Em có tô không cho anh? Dạ có luôn, tô đặc biệt nó hơi bự. Đây là cái tô đặc biệt. Đó, đây là tô đặc biệt. Tô thường. Dạ đây, tô thường là nó là như vậy. Đây, để kế bên. Còn cái tô thập cẩm là cái tô kiểu kia đúng không? Tô thập cẩm là tô kiểu, tô bông. Phần to hết ha. Dạ đây, đó. Vậy giờ sao ta? Như vậy anh sẽ tăng cái tô 60.000. Dạ rồi. Rồi em làm những cái tô kia nhưng mà em chỉ để nguyên liệu thôi, không cần để nước để cho mọi người hình dung được cái phần bán của từng giá cho ha. Rồi. Bây giờ mọi người xem cô xếp cái tô nha. Đây, bạn Khoa là bạn Khoa nấu nước lèo, bán là mẹ của bạn bán. Cô làm tô 40 là sẽ có 2 loại topping. Mọi người có thể lựa nha. Giờ tô cô đang làm là sẽ là tái nạm hả cô? Hay là tái gì? Rồi. Tái gân đi. Là 40.000. Cô cứ làm đúng như mình bán nha cô. Đừng cho thêm hay gì hết. Đó. Tại mọi người xem sao mọi người tới nó sẽ y như vậy. Rồi. Đó, là tô 40.000. Rồi, tô 50. Đó.
Ví dụ đối với những người ăn mạnh á, mình có thể lấy bánh phở nhiều. Dạ, ở đây là cho thêm bánh phở không tính tiền. Ok. Dạ. Những người nào ăn bánh nhiều hay bánh ít là bánh nhiều là không có tính tiền thêm. Ok. Tô này tô 50 cũng là đầy đủ nhưng mà sẽ ít hơn tô 60. Đó. Đấy. Wow. Cô thôi rồi kệ cứ để đi, con ăn hết. Giờ tô 60 là Phú ăn nha mọi người. Tô đặc biệt. Mình làm hai cái kia để mọi người hình dung được 3 mức giá. Chứ gọi ra 3 tô mình ăn đâu hỏi. Wow. Chà chà. Đó. 60.000. Rồi. Chụp hình cái tô 40 nè, 40, 50 và 60. Rồi, giờ tới tô 60 là tô này mình ăn luôn nè mọi người. Đó, cho nên trụng luôn. Hồi nãy là 2 tô kia là làm cho mọi người xem để hình dung thôi nha. Chứ mình cũng ăn không nổi 3 tô đâu. Đấy. Đấy. Không sao, không sao. Nạm. Chân. Bò viên. Xin mời quý khách cùng qua chút số. Nãy cô có bỏ gầu rồi đúng không? Dạ. Nếu mà ăn tô 60, nếu Dạ. mà ai ăn gầu thì mình không bỏ nạm. À. Còn nếu mà bỏ nạm vô thì mình không bỏ gầu. Dạ. Nó là vậy. Nhưng mà đầy đủ hết hai cái. Dạ vậy đầy được. đủ hết. Vậy bây giờ cô thêm gầu cho con đi, cô đổi đi. Đổi được. Dạ. Chắc cô bán theo thói quen ha. Dạ đúng rồi. Dạ. Rồi về đi nha. Rồi, giờ cô lấy bớt nạm ra đúng không? Đúng rồi. Lấy một bớt nạm. miếng thôi. Rồi, ok. Đó, một miếng thôi, mình bỏ thêm 2 miếng gầu vô. Dạ. Vậy là Rồi. khán giả họ sẽ yên tâm hơn rồi đó. Rồi Dạ. đó. Vậy ha. Tại con không thấy gầu ấy, con mới thắc mắc Dạ. hồi nãy Khoa nói đầy đủ. Rồi. Đầy đủ là phải có hết đầy cái. Cô bán thì cô bán lại là không có gầu theo thói quen. Rồi, vô nước leo cô ơi. Wow. Nay ăn trưa hơi hoành tráng rồi ha. Ok, đây là menu nhỏ nhỏ xinh xinh phở Kim Bốn 361 Trần Bình Trọng, phường 1, quận 10, kế bên chợ Hoa Hồ Thị Kỷ nha mọi người. Thì menu là nãy mọi người cũng nắm rồi, nói chung giá là từ 40.000 cho một tô cho đến tô đặc biệt là 60.000, phở gà là 50.000, chén tiết 10.000, tiết hột gà 15.000, còn có bò kho nữa, bò kho 40.000, nước ngọt thì tầm 12-15.000 thôi. Thì Phú thấy là với cái giá 4.000 nãy mọi người cũng thấy thì cái giá và cái chất lượng của cái tô á nó rất là tương xứng. Ok, bây giờ mình sẽ làm các gia vị. Show hand. Đây là các gia vị. Đặc biệt ở đây là có 3 loại tương: tương đen, tương ớt thường và tương ớt bắc. Bây giờ mình chọn 3 loại tương này luôn. Đây, tương ớt bắc, nhìn là biết liền luôn. Cái màu á. Cái màu. Thôi nhưng mà cái này nó sánh mịn hơn.
có cái loại nó nhìn nó sẽ bột hơn. Cái này nó mịn. Mình có cho quá tay không ta? Tương ớt Bắc nó cay. Không sao. Đó. Ba lại luôn. Sa tế nữa. Đó. Mút. Mà trước khi mình bỏ tương ớt Bắc vô thì mình nếm thử cái tương ớt Bắc này. Mình lấy cái đầu đũa nha mọi người. Rồi nếm có tí xíu một cay Bắc. Gia Phú xin mời cả nhà cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức tô phở Kim ngày hôm nay. Wow. Đó, mọi người cùng nhìn lại tô phở nha. Đó, thịt tái nè. Thịt tái nè. Đó. Nạm nè. Nạm thì được khoảng 2-3 miếng. Đấy. Rau. Rau thì có mỡ, ai không thích mỡ béo thì chúng ta không lấy rau. 3 viên bò viên. Gân. Đó. Gân này ăn được nè, mình không có thích cái gân nhũng nhũng. Đây, nước lẩu, lộn nước phở. Mọi người thấy có cái màu nâu nhạt. Thơm dịu dịu. Cái lẩu này nó sẽ ở độ nước phở nó ở bữa giờ quay lẩu á, nó bị ngấm trong đầu. Nước phở này nó sẽ ở cái mức độ vừa phải, không có quá đậm, cũng không có bị cái hăng cái bua bò mọi người. Nó có một chút bị chua chua. Nói chung về nước lẩu thì quy trình nấu thì mọi người cũng thấy rồi, cũng rất là kỹ. Đó. Mình ở mức độ này thì nó vừa, thì như vậy thì mọi người cũng nêm dễ hơn. Mình thấy vậy nó dễ cho nhiều người đi ăn. Nhiều khi đậm quá thì mấy người ăn lạc thì lại không có quen. Đó. Thêm tương đen vô nó sẽ có thêm cái vị ngọt rồi. Ok. Rồi. Nói chung đi ăn phở Phú thích bỏ ngò gai nhất. Phú bỏ ngò gai nhiều lắm. Thậm chí là có nhiều khi mà ăn là Phú không có bỏ mấy cái rau khác, Phú chỉ bỏ ngò gai thôi. Còn bây giờ quay thì Phú bỏ phong phú lên nha. Phong phú. Phú phè phởn. Phú phớp pháp. Phú phập phù. Đây là một muỗng thôi. Nhưng mà nếu được chắc mình sẽ nói bạn Khoa tăng cái tỷ lệ xương lên một chút xíu nữa cho cái giúp cái nước này nó ngọt hậu hơn nữa. Đó. Nói chung nước này nó đang nằm ở mức độ là vừa ổn. Xin thêm giá trụng. Ok, tốt lắm. Là anh sẽ bo cho em. Ok. Đây, vậy nó mới hấp dẫn cái tô nha mọi người. Đậu hành. Miếng thịt nha. Rồi, là miếng thịt tái nha. Tái mình phải ăn lúc nó còn tái để lát hồi nó chín là nó bớt ngọt. Ăn không. Bò viên. 2, 3. Bò viên có được sạch. Để mình bỏ miếng sa tế vô tô phở. Bò viên ăn ngon. Mình cứ bỏ chút vậy đó. Đó. Phải có màu đỏ đỏ lên rồi đó. Cay nè con. Bò viên, tái rồi. Nạm.
Rồi kiếm nạm ơi mọi người. Đây Đây. Lên. Nạm không phải gầu. Nạm. Đây là cái nạm. Đó. Tên. Chấm nhẹ. Quết miếng. Thông thường Phú đi ăn phở thì Phú ăn là nạm gân, không là nạm bò viên. Mọi người thích ăn phở gì? Comment ở dưới xem chúng ta có cùng sở thích không nhé. Đây gầu. Lên nào. Nhân miếng ba chỉ bò Mỹ quá ha. Những ai ăn béo đâu rồi, giơ tay lên nào. Mãi bên nhau bạn nhé. Béo à, mỡ. Nó có cái độ phồng đàn hồi á mọi người, nó chưa tan hẳn vào miệng mình. Gân đảo gân lên Kia đây. Rồi lấy cái bề mặt đó, lấy bề mặt thịt từ thôi. cục nữa nè. Wow. Con gân này nó cũng có một chút xíu không, nhũng nhẹ thôi mà có điều sợ nhũng quá nhai mình thích cái độ cắn được. Mọi đừng quên nha, bắt đầu qua tháng 4 là mình sẽ up clip 4 clip một tuần, 2, 4, 6 và chủ nhật vào lúc 5 giờ chiều. Ẩm thực nhiều quá bị cạnh tranh không mọi người, bị đè hết bên TikTok rồi Facebook. Nhưng mà bây giờ bên TikTok mình thấy là có nhiều bạn review, mình thấy là bên bển là xảy ra nhiều tranh cãi, mình cũng sợ không dám làm bên TikTok. Đến cuối mình sẽ gấp đầy đủ dạ vậy, bình phết lên, sơn phết lên, giác. Quá ngon. Ok, như vậy chúng ta đã trải nghiệm xong tô phở ngày hôm nay, 60.000, khá là căng cứng bụng. Rồi, thì mọi người nhớ nha, thì đi là phở Kim 4 nhưng mà 4 cái nó không có dính dáng gì tới nhau, là được truyền lại từ bà nội, và mỗi người thì tự kinh doanh riêng. Và bạn Khoa này cũng phải mở, tự học rồi tự mà bỏ vốn ra để thuê một cái mặt bằng để mở bán như vậy. Thì như nãy giờ mình đã chia sẻ tổng thể hương vị phở ở đây, thì mọi người ai đã từng ăn hoặc là có thể muốn thay đổi khẩu vị có thể đến thưởng thức thử để mà xem có hợp khẩu vị của mình không. Thì như Phú chia sẻ là hương vị nó rất là vừa phải, để chúng ta nêm nếm vô theo đúng cái khẩu vị đậm đà của chúng ta, chứ nó chưa có hẳn là gọi là đậm đà. Còn ngoài ra các nguyên liệu hay là tương ăn này nọ rất là ok, sạch sẽ. Ok, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.